Muchi, Happy birthday. Giọng em rất kinh, mọi người hát cùng đi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Muchi. Đây, Muchi ơi. Xin chào tất cả mọi người, hôm nay là một ngày rất là đặc biệt. Bởi vì hôm nay mình sẽ không phải là nhân vật chính của chiếc vlog này, không phải là nhân vật chính của một chiếc vlog trên Dinology, mà nhân vật chính hôm nay đó chính là Muchi. Hôm nay là ngày 23 tháng 4, kỷ niệm tròn 6 năm ngày sinh nhật của Muchi. Tại sao 6 năm ngày sinh nhật của Muchi lại quan trọng với mình như vậy? Bởi vì ngày 23 tháng 4 năm 2014, chú chó Muchi này đã sinh ra đời. Và chỉ một tháng sau đó thì mình cùng Muchi đã chính thức bước vào Sài Gòn và chính thức một cuộc sống lâu dài của mình ở Sài Gòn. Và đến nay được tận 6 năm rồi. Lần đầu tiên mình vào Sài Gòn thì tận năm 2013 cơ, vào cuối năm 2013, nhưng đó chỉ là một cuộc thăm thú. Và đến tháng 5 năm 2014, mình và Muchi đã khăn gói quả mướp vào đây và sống chung với nhau. Đến nay là 6 năm và mình lấy cái mốc là sinh nhật Muchi kỷ niệm cho 6 năm này. 6 năm qua thì cuộc sống của mình đã thay đổi rất là nhiều. Từ một cậu sinh viên trường kinh tế quốc dân chưa tốt nghiệp cho tới Vũ Dino, một blogger ở trên YouTube đến ngày hôm nay. 6 năm qua thì có rất là nhiều thăng trầm và thay đổi cuộc sống của mình. Nhưng mà luôn luôn có sự hiện diện của Muchi. Không bao giờ Muchi thiếu mặt cả. Và trong 6 năm đó thì rất là nhiều lần mình quên tổ chức sinh nhật Muchi đúng ngày. Thực ra là chưa bao giờ mình tổ chức sinh nhật Muchi đúng ngày cả. Và mình cảm thấy rất là có lỗi. Nên là năm nay thì mình quyết tâm là tổ chức sinh nhật Muchi đúng ngày. Đúng vào ngày Muchi đã ra đời. Đúng vào ngày Muchi đã mang đến cho mình một cuộc sống người lớn thật sự. Một cuộc sống mà mình hằng mơ ước trước đó không biết bao nhiêu năm. Gần 20 năm trời, và hôm nay thì mình sẽ tổ chức sinh nhật cho người bạn đồng hành tuyệt vời của mình. Đó chính là Muchi. Muchi ơi, con có muốn nói gì với tất cả các khán giả ngày hôm nay không? Đó. Và ở đây thì mình sẽ để là cái ảnh của Muchi hồi bé. Từ một chú chó bé xíu. Mình không chụp cái ảnh lần đầu tiên mình đi xem Muchi, nhưng mà lần đầu tiên mình xem Muchi mình có thể để Muchi gọn trong lòng bàn tay của mình. Còn đến bây giờ thì nó nặng kinh khủng. Nó mà để tay lên vai mình ý thì là cao gần bằng vai mình luôn. Và mình tâm sự một chút là trước đó ấy, thì mình cũng đã từng nuôi chó một vài lần. Đó là chó bố mẹ mình nuôi. Nhưng mà các bạn biết khi mà nuôi chó cùng với bố mẹ ấy, thì chúng ta nuôi chó theo kiểu Việt Nam là nuôi chó xong rồi để thả rông, xong rồi không quan tâm chăm sóc lắm. Nhưng mà đến khi mình nuôi Muchi ấy, thì mình mới nuôi chó một cách thật sự khoa học và thật sự là một người bạn đồng hành của mình. Có lẽ khi mà mình mới bắt đầu nuôi ấy, thì tất cả các con chó thì nó sẽ không có cái sự bonding, có nghĩa là sự gắn kết với mình như các bạn tưởng tượng. Có nghĩa rằng là không phải lúc nào các bạn nhảy xà vào ôm là nó cũng ôm. Không phải lúc nào nó cũng như ở trên phim là nó sẽ hiểu được nỗi lòng của mình, hiểu được cảm xúc của mình. Mà sẽ phức tạp hơn như thế rất là nhiều. Bởi vì chú chó con ấy, 2 năm đầu nó rất là nghịch ngợm. Nó có rất là nhiều thứ để quan tâm, rất nhiều thứ để khám phá thế giới. Và khi nó càng lớn ấy, thì nó càng gắn kết với mình. Và tại thời điểm này, khi Muchi 6 tuổi ấy, thì mình phải nói thật với các bạn rằng là mình chưa từng nuôi một chú chó nào mà có sự gắn kết với mình như thế. Không phải là mình quên Matcha đâu, nhưng mà hôm nay thì Matcha là nhân vật phụ, là người em. Là khi nào đến sinh nhật Matcha thì mình sẽ kể chuyện Matcha sau. Nhưng mà Matcha thì mới khoảng 2 tuổi thôi, nó chưa được cái sự gắn kết như thế này đâu. Muchi ấy, các bạn biết không, có những lần mình đi làm, mình gặp chuyện buồn ở công ty cách đây khoảng 2-3 năm. Về mình rất là buồn, mình buồn kinh khủng ấy, mà mình không có ai để tâm sự và không có ai để nói. Thì các bạn biết Muchi nó đến, xong rồi mắt nó long lanh và nó đặt tay lên chân mình ấy. Và đến lúc đấy mình cảm nhận rằng là thật sự mình không cô đơn ở Sài Gòn này. Bởi vì mình luôn luôn có một người bạn đồng hành, đó là Muchi. Và mình rất là ưng ý một câu nói mà mình đã được học khi mà mình bắt đầu nuôi chó. Đó chính là với bản thân mình thì một chú chó chỉ là một phần của cuộc đời mình mà thôi. Nhưng mà với chú chó mình nuôi ấy, thì mình chính là cả cuộc đời của nó. Vì vậy rằng mình rất yêu Muchi. Và năm nay Muchi 6 tuổi rồi. Mình nói hơi lãng man một tí, nhưng mà có một đêm mình nằm mơ một giấc mơ rất là buồn. Đó chính là mình mơ thấy Muchi rời xa mình ấy. Và buổi sáng dậy mình khóc rất là nhiều. Bởi vì mình biết rằng mình nuôi Muchi, mình muốn nó sống mãi với mình. Nhưng mình biết rằng tuổi thọ của một chú chó lớn nó chỉ rơi vào 10 đến 12 năm nếu mà mình chăm sóc thật tốt. Và cái mốc 6 tuổi ấy là cái mốc mà nửa sau cuộc đời của một chú chó lớn này rồi. Và Muchi bây giờ không còn là một chú chó con ở trên tay mình nữa. Không phải là một chú chó con mà mình cảm thấy rằng là mình mới nuôi.
và cuộc đời của nó còn rất nhiều và mình muốn chia sẻ cuộc đời của nó nữa. Và chính thức bước sang tuổi là một chú chó trưởng thành và dần dần bây giờ là chỉ có già đi thôi. Và mình biết rằng là cái giấc mơ mà mình sống mãi với Mochi thì nó không bao giờ thành sự thật cả. Mình biết rằng trong 6 năm đầu đời của Mochi thì mình cũng trẻ. Có những lúc mà mình không chăm sóc nó lắm. Có những lúc mà mình buổi cuối tuần mình mải đi chơi 2-3 ngày. Tối mình chỉ về cho nó ăn một bữa, chỉ cho nó ra chạy một lần. Nhưng mà khi mà mình nhận ra rằng là thời gian càng ngày càng ngắn lại ấy, thì mình nghĩ rằng đã đến lúc mình phải trân trọng thời gian với nó hơn. Nhất là năm vừa rồi mình vừa thiến Mochi đi nữa. Sau khi triệt sản Mochi ấy, thì càng ngày Mochi nó càng gắn bó với mình hơn. Nó không còn nhiều bản năng của một con vật nữa, mà nó giống như là một thành viên chính thức gắn bó với cuộc đời mình vậy. Và hôm nay cậu bé của bố 6 tuổi rồi, và bây giờ không tông dài nữa, thì hôm nay mình sẽ là một ngày của Mochi và chỉ là của Mochi mà thôi. Và bắt đầu một ngày của Mochi đó chính là gì? Nó sẽ được tắm táp sạch sẽ. Mình nhớ hồi đầu tiên khi mà mình đón Mochi về, ngày nào mình cũng tắm cho Mochi. Các bạn sẽ nghĩ rằng tắm nhiều thì không tốt cho da, không tốt cho lông. Nhưng mà hồi đấy thì mình tắm kỹ lắm. Ngày nào mình cũng tắm, ngày nào mình cũng dưỡng lông. Mình ăn uống đầy đủ. Nhưng mà khoảng vài năm trở lại đây, khi Mochi quá lớn và mình quá bận, thì mình chỉ có thể duy trì được khoảng 1 tuần, 2 tuần tắm một lần. Mình cũng cảm thấy rất là có lỗi khi mà không được tắm như vậy, mà cu cậu thì rất thích tắm. Nên là hôm nay bắt đầu ngày sinh nhật, chúc mừng sinh nhật Mochi, đó chính là sẽ được tắm rửa sạch sẽ. Hôm nay thì Mochi cũng như mình ấy, các bạn thấy này, tóc mình rất là dài. Trong thời gian cách ly không được đi cắt tóc, và Mochi cũng vậy, tóc rất là dài. Trong thời gian cách ly cũng không được đi cắt tóc. Nhưng mà không được cắt tóc ấy, nhưng mà bố sẽ tắm cho. Và bây giờ mọi người hãy theo mình tắm cho Mochi để sạch sẽ. Tối nay làm tiệc đón các bạn sang chơi nhá, Mochi nhá. Mochi ơi, ê Chi, dậy đi tắm đi. Còn cậu này vẫn còn sạch, cuối tuần vừa rồi mới tắm. Cậu này dậy đi tắm, dậy đi tắm, dậy đi tắm nhanh. Không phải hôm nay sinh nhật mà kiểu làm nũng rồi nhá. Nào, chuẩn bị đi tắm, đi. Cậu này, cho anh đi, không ghen tị nữa. Cậu béo kia, tôi yêu cầu cậu trật tự. Tôi yêu cầu cậu trật tự. Đấy, con béo này nó rất xấu tính. Nó lúc nào nó cũng quản lý, nó không cho Mochi đi đâu hết. Nó giống như là một quản trại, quản giáo khắc nghiệt và béo ú. Béo quá. Và bây giờ thì đến công cuộc quan trọng nhất và cũng là vất vả nhất, đó chính là tắm cho Mochi. Các bạn thấy không, Mochi thì còn khá là sạch vì mình mới tắm tuần trước. Nhưng mà hôm nay birthday boy thì phải luôn luôn sạch sẽ và gọi là mảnh chọe nhất trong tất cả đám bạn, đúng không? Nên phải tắm lần nữa cho sạch. Thì các bạn biết đấy, lông của Mochi ấy, khi mà lâu không tắm ấy, thì nó sẽ thành những cái xoắn ốc như này. Còn nếu mà mới tắm ấy, thì nó sẽ tơi ra từng sợi cực kỳ đẹp. Và bây giờ thì mình đã chuẩn bị tất cả sẵn sàng dụng cụ rồi. Vòi nước cực mạnh, một chậu tắm, dầu xả, dầu gội đều đầy đủ hết rồi. Và bây giờ Mochi sẵn sàng chưa? Nào, đầu tiên ý thì mình cũng sẽ vẫn như mọi khi, đó chính là sử dụng vòi nhiều tia này các bạn. Cái này sẽ rất là dễ để làm ướt lông. Hồi bé thì mình luôn luôn phải tắm Mochi bằng nước ấm. Tuy nhiên là khi nó lớn hơn rồi thì nước mát như này thì vào buổi sáng ấy thì rất là dễ chịu. Và sân của mình năm nay cũng đỡ hơn bởi vì là giàn hoa nó cũng đã dày hơn rồi, nên là mình tắm cực kỳ nhanh. Đầu tiên là phải làm ướt là công đoạn quan trọng nhất. Các bạn sẽ sử dụng tia mạnh để phụt vào các sợi lông. Lông của Mochi thì rất là sướng. Nếu mà so sánh với cả matcha ấy thì ôm Mochi thích hơn, vì ôm Mochi ấy như là ôm một cuộn len. Cái lông của nó dễ chịu. Còn lông của matcha ấy thì nó cứng như là tóc người và nó lại còn thẳng nữa. Nên là khi mà ôm ấy thì nó hay bị kiểu chọc vào mặt ngứa. Nên là ôm Mochi thì sướng lắm. Còn ôm matcha ấy thì sướng là cái kiểu là nó béo, nên là cái bụng của nó đầy mỡ, kiểu bóp bụng rất sướng. Còn Mochi thì đúng là một tấm thảm xịn sò. Tuy nhiên là cái lông nó ôm thích như vậy, nhưng mà Mochi thì lại rất là dễ bám bẩn. Bởi vì cái lông nó như này thì bụi này, dầu mỡ này, đất bẩn này bám vào cực kỳ nhanh. Nên là Mochi tắm thì cực hơn, nhưng mà cũng dễ bẩn hơn nữa. Khổ. Và mỗi lần tắm Mochi mình mất tối thiểu nhá là phải hơn 1 tiếng, là tắm siêu nhanh và hơi ẩu đó. Còn nếu mà tắm kỹ thì phải mất 2 tiếng. Rất là tiếc, bởi vì nếu mà bình thường vào ngày thường mà không bị cách ly thì mình sẽ có cho Mochi đi spa, là sẽ được cắt lông, tỉa gọn gàng như là một anh chàng mới đi cắt tóc về. Nhưng mà vì cách ly nên là chỉ được tắm rửa sạch sẽ thôi. Tối đến có các bạn đến chơi, có các cô chú đến chơi thì ôm cho nó sướng.
Cậu thích ôm lắm, ai ôm cậu cũng sướng. Ê, hỏng máy quay bây giờ. Cậu có tiền đền không cậu? Và cái vòi này rất là đặc biệt các bạn, nó có một cái cài ở đây. Thì bây giờ mình sẽ chuyển sang chế độ chảy nước như này. Đây, để hứng đầu đầy một chậu tí nữa xả cho sướng. Còn bây giờ Muchi ngồi xuống. Hiện tại thì mình vẫn đang dùng dầu SOS. Mình biết rằng các bạn nói là dầu này hơi khô với cả Muchi, nhưng mà mình cố gắng là xài nốt bởi vì không cảm giác rất là uổng ấy. Và thêm nữa rằng là Muchi của mình thì xài dầu xả rất là kỹ, và mình còn xài cả dưỡng lông nữa, nên là cái này nó hơi khô, nhưng mà mình xài dưỡng lông và dầu xả thì nó cũng đỡ hơn phần nào. Hay bạn mình sẽ nghĩ là mình sẽ xài hết chai này rồi mình sẽ mua một chai khác theo đúng như các bạn recommend. Hình như là có loại rú này, có loại gì đấy nữa của Hàn Quốc dùng cũng rất là tốt đúng không? Và bạn nào mà có loại gì nữa thì hãy recommend cho mình, bởi vì là chỗ dầu gội này chắc là đủ một lần nữa là hết sạch này. Đợt trước mình mua trên Shopee mua hơi bị nhiều các bạn ạ. Mua tận 3 chai, dùng mãi không hết. Khi các bạn đánh này thì nó lên bọt rất là nhanh. Ô tắm dưới nắng vàng này rất sướng. Đấy, khi mà các bạn có cái khăn tạo bọt này thì là bọt nó sẽ lên rất là nhanh. Và các bạn biết không, muốn làm sạch vết bẩn ấy thì lúc nào cũng phải có bọt xà phòng. Bọt xà phòng là chìa khóa của mọi sự sạch sẽ. Nếu các bạn muốn diệt virus và diệt mọi chất bẩn ở trên tay thì các bạn cũng phải có rất là nhiều bọt. Để bọt nó sẽ đẩy được tất cả những chất béo, phá hủy được màng của vi khuẩn cũng như là virus, đúng không? Nên là bọt, cái gì cũng phải bọt và nhiều bọt. Và dĩ nhiên nhiều bọt quá ấy, thì nó cũng sẽ làm khô da. Nên là cái gì cũng có mặt trái của nó, đúng không? Và tắm Muchi ấy, thì đầu tiên bao giờ mình sẽ tắm ở trên lưng trước. Muchi thì rất là ngoan, nhưng mà nó to nên lần nào tắm cũng như là một trận đánh vật. Và các bạn chỉ cho mình vắt tuyến hôi của chó ấy, nhưng đến giờ thì thỉnh thoảng mình mới vắt được, không phải lúc nào cũng vắt được. Thì cách vắt tuyến hôi ấy, thì các bạn sẽ quay vào hậu môn của con chó, sau đó có găng tay thì tốt, rồi bóp vào trong cái phần hậu môn này để cho cái tuyến hôi nó ra. Vì nhất là chó đực ấy, thì có rất là nhiều tuyến hôi ở đó, bởi vì đó là cái mùi đặc trưng của con chó để nó nhận biết nhau giống như là vân tay của mình vậy. Và các bạn thấy các con chó khi nó gặp nhau ấy, nhất là chó lạ ấy, nó hay ngửi đít nhau ấy. Đó chính là nó nhận ra xem con này với con kia khác nhau điểm nào. Và bây giờ đến gội đầu. Muchi được cái tóc rất là đặc trưng. So với matcha, mình hay gọi matcha là con đầu hói, bởi vì là đầu nó không có tóc. Còn Muchi rất là nhiều tóc. Đấy, các bạn thấy không, sau khi mà mình đã triệt sản Muchi ấy, thì một thời gian sau cái bìu này càng ngày nó sẽ càng nhỏ lại, và đến một đoạn ấy thì nó sẽ phẳng lì lại. Thật sự là triệt sản chó đực ấy rất là đơn giản, không có phức tạp như các bạn hay nghĩ đâu. Vì vậy là nếu mà các bạn không có điều kiện cho chúng nó sinh đẻ, không có điều kiện để lo lắng cho đàn con ấy, thì tốt nhất là nên triệt sản chó mèo, để cho thứ nhất ấy là chúng ta sẽ không có những con chó lang thang cơ nhỡ, không ai lo lắng cho chúng. Thứ hai là sức khỏe của những con chó này cũng sẽ đảm bảo hơn. Và mình triệt sản Muchi với một hy vọng, đó chính là nó sẽ ở lâu hơn với mình. Và cái hy vọng này thì mình hy vọng là nó sẽ thành sự thật. Và nhớ là phải làm rạch cả tay chân. Trời ơi, tay chân tối nào cậu ấy cũng đi chạy ở ngoài đường ấy. Và trong này thì rất là nhiều đất cát. Nếu mà bình thường ấy, mình đi spa thì mình sẽ nhờ các anh chị cắt luôn những cái lông ở giữa kẽ bàn chân này, bởi vì đây là nơi cáu bẩn, nó rất là nhiều vi khuẩn. Nhưng mà ở nhà ấy thì mình làm không có kỹ năng nên là nó hay kêu. Tiếp tục các bạn ạ. Nhớ là làm sạch mọi ngóc ngách. Và chó cũng hôi nách như người ấy, nên là các bạn hãy làm sạch vùng nách này. Eo ơi, con Muchi là con đỡ nhá. Con matcha là chùm hôi nách các bạn ạ. Lần nào mình tắm cho nó xong nè, mình phải kỳ sẵn này. Nhưng mà xịt máy sấy vào ấy thì cái mùi hôi nách nó vẫn bốc lên. Ôi, con đấy kinh lắm. Muchi là còn dễ, không bị hôi nách. Matcha hôi nách Muchi nhỉ. Đấy, và cái vùng hậu môn này và vùng cái chim của nó này phải làm thật là sạch, bởi vì đây là nơi đọng nước chất thải rất là nhiều, nên phải làm sạch rất là kỹ. Và những cái vùng mà chân nó hay tì xuống đất ấy thì cũng phải làm sạch, để mấy con này nó cũng không phân biệt đâu là đất, đâu là sàn nhà đâu. Ôi các bạn thấy không, bây giờ mình phải buộc cả tóc lên, nóng quá. Mỗi lần tắm cho Muchi xong ấy, mình cảm giác như mình tiêu tốn được đến cả 500 calo ấy, mệt kinh khủng. Nhìn có matcha như vậy nhá, nhưng mà tắm lại dễ hơn, bởi vì là thứ nhất, lông của matcha không bám bẩn nhiều, khá là sạch. Thứ hai là con matcha nó nhỏ. Và thứ ba là nó xả nước các kiểu nhanh cực. Còn con này tắm mỗi lần vật vã, nó ngoan hơn. Nhưng mà kiểu đè cậu ra thì cũng mệt. Đợt này cách ly ở nhà tắm đều nên khá là sạch. Thơm quá. Và bây giờ tắm đơn giản như vậy thôi. Làm hàng tí, tối còn Di sinh nhật. Xin cậu đấy, cậu ngồi đi nào. Lớn rồi, 6 tuổi rồi, có phải chó con nữa đâu. Ngồi, mình cần có một chậu nước ở dưới. Thứ nhất là tí nữa mình cọ sân. Thứ hai là mình nhìn được cái nước nó chảy ra có đen hay có màu gì không. Nào, đấy.
Và lúc này thì mình chuyển sang cái chế độ phun mạnh hơn để nó đi vào sâu và cũng như là làm sạch cái xà phòng ấy. Bởi vì là xà phòng mà còn lại trên da ấy rất là hại da cho chúng nó. Không thể tin được rằng là mình đã làm công việc này 6 năm rồi các bạn ạ. 6 năm. Có những lúc lười, 1 tháng mới tắm một lần. Nhưng có những lúc chăm, ngày nào hoặc là 1 tuần. Nhưng mà thật sự là đã 6 năm rồi. Thật là phục mình quá. Và các bạn nhìn này, sợi lông của Mochi nó rất là mảnh. Vì vậy là khi các bạn bắn sâu vào trong này ấy, thì mới đảm bảo rằng là hết xà phòng được. Đó. Về cơ bản là sau khi hết xà phòng thì chúng ta sẽ xả để cho lông nó mềm hơn. Nhưng mà với Mochi, một con chó khá là lớn tuổi rồi, thì mình phải làm sạch cả miệng nữa. Đó. Mỗi lần như này, sạch này. Đó. Cậu thích uống nước từ vòi lắm. Đó. Như này cho bớt mồm thối. Mochi mồm rất là thơm, không thối Mochi nhỉ? Nhưng mà Mochi được cái nhá, kể cả mình có thò tay vào miệng nó không bao giờ nó dám cắn mình hết. Mochi rất là gentle luôn, rất là kiểu quý ông ấy. Nếu mà mình cho matcha ăn ấy, thò vào đây, nhiều khi nó hứng quá, nó cắn luôn vào ngón tay mình. Nhưng mà với Mochi ấy, nó luôn luôn biết rằng tay mình, nó không bao giờ nó cắn. Chưa bao giờ trong đời bố bị Mochi cắn hết Mochi nhờ. Và bây giờ đến công đoạn xả. Hiện tại thì mình đang xả cho Mochi bằng dầu xả Pantene. Bởi vì nói thật với các bạn là mua dầu xả cho chó ấy còn đắt hơn cả dầu xả cho người nữa. Nên là dầu xả cho chó các bạn nói là có nhiều silicone thì sẽ không tốt cho da đúng không? Nhưng mà mình sẽ xả rất là bề mặt, nghĩa là ướp cái dầu xả trên lông. Và sau đó thì mình dùng cái vòi nước này xịt sạch ở dưới da. Thì như vậy thì sẽ yên tâm hơn. Đó, Mochi xả. Bởi vì là cái tóc của Mochi ấy không có dầu xả ấy, nó khô lắm luôn. Và vuốt này này, nhớ là riêng cái phần đầu vuốt từng sợi một. Poodle mình nghĩ rằng các bạn nên thử dầu xả của người với phần lông dài ấy. Các bạn sẽ thấy rất là tuyệt vời khi mà các bạn ôm. Đây là kinh nghiệm của mình. Đó, mình sẽ xả một phần sơ qua ở dưới lông, dưới ở chỗ thân này. Các bạn thấy không? Mochi sau đợt cách ly ấy, nó cũng béo lên. Mình hay đùa rằng virus corona Covid-19 đợt này ấy là do chính hội này nó phát minh ra này. Nó phát minh ra ấy, để cho chủ ở nhà với nó nhiều hơn, để cho các con sen chăm bót nhiều hơn. Các bạn thấy không? Mochi bụng cũng béo ra nhá. Và bình thường ấy là bụng béo ấy chỉ có con matcha thôi. Thì Mochi cũng mất dáng mẫu rồi. Nhưng các bạn thấy rằng là mọi người hay nói Mochi to nhưng thực ra nó không to lắm đâu. Nó to là do cái lông của nó xù lên. Khi mà tắm thì các bạn có thể thấy rằng nó đã bị giảm kích thước đi rất là nhiều. Tí nữa sấy xong ấy thì nó xù phải to gấp đôi gấp ba luôn. Xả như vậy thôi. Sau đó thì mình sẽ chuyển sang vòi nước. Tia đâu nhỉ? Đâu rồi? Trời. Đây. Để cho dầu xả loãng ra và đi ra đến vùng khác nữa. Wow. Ra bây giờ tóc cậu như là một anh chàng châu Âu vàng óng dưới nắng này. Em nào cũng mê nhờ. Mỗi tội bị cắt chim rồi. Buồn ghê. Chứ giờ các em gái nhìn thấy là mê mệt luôn. Các bạn nhớ là xả kỹ nhá, không để lại dầu xả trên da. Dầu xả trên da sẽ không tốt cho da. Dầu xả này chỉ dành cho lông thôi. Mình nhiều lúc mình ước rằng ấy là nhà mình có một cái bể lớn để cho ngâm cả Mochi vào thì chắc chắn là mình tắm sẽ đỡ cực hơn rất là nhiều. Bởi vì hồi bé khi mà mình nuôi Mochi thì có câu chuyện như này, mình đã từng nhìn thấy bố mẹ Mochi rồi. Nhưng mà khi mà mình thấy bố mẹ Mochi thì mình hơi sợ. Bởi vì nó khá là to và mình không nghĩ rằng mình có đủ khả năng về nhà cửa này cũng như điều kiện kinh tế để nuôi một con chó lớn như vậy. Nhưng mà lúc mà nhìn Mochi bé xinh ở trên lòng bàn tay thì mình cứ nghĩ rằng là ok, rồi mình cũng sẽ làm được thôi. Mình sẽ làm được và có thể là Mochi nó sẽ không lớn như bố mẹ nó. Nhưng mà thật là kinh khủng các bạn ạ. Nuôi trong 10 tháng đầu tiên mình thấy nó lớn hàng ngày và cuối cùng nó thành một con chó bự như vậy. Vào cái giai đoạn nó hơn 1 tuổi ấy, thì mình đã từng nghĩ rằng là có khi mình không nuôi được mất. Nhưng mà không sao, đến bây giờ cũng được rồi. Vì vậy bạn nào mà chưa nuôi chó ấy, thì mình nghĩ rằng các bạn hãy xác định tinh thần thật là kỹ và hãy gắn bó với nó cả cuộc đời. Mặc dù có khó khăn nhưng mà các bạn sẽ vượt qua được, mình tin như vậy. Bởi vì phần thưởng các bạn giành được ấy, đó chính là một người bạn trung thành và yêu bạn với cả một trái tim và không bao giờ phản bội bạn dù trong bất kỳ trường hợp nào. Và mình nhìn ấy là khi nào nước ra ấy, nó không còn bọt nữa thì mình dừng. Lắc nào. Lắc nữa đi. Lắc nữa đi, không tôi phải lau nhiều tôi mệt. Lắc nữa đi. Lắc đi. Lắc đi nào. Đấy, thông minh quá. Nữa nào. Sắp tới mình phải mua một khăn cao su mới các bạn ạ. Đố các bạn biết khăn cao su này đầu tiên nó màu gì? Đoán trúng được ấy, có quà đó. Chắc chả ai đoán được đâu. Khăn cao su này đầu tiên có màu xanh nước biển các bạn ạ. Và bây giờ nó thành cái màu này này. Có lẽ là nó phải được đến 2 năm tuổi rồi. Sắp tới chắc chắn mình sẽ phải mua một khăn mới. Khăn này cũ quá rồi.
Đó. Và khi mà lau bằng khăn cao su ấy rất là thích, bởi vì nó thấm nước rất là nhiều. Khi lau cho chó ấy thì mình biết lau rất là lâu. Tuy nhiên hãy cố lên, bởi vì các bạn lau càng kỹ bao nhiêu ấy thì đến lúc sấy các bạn càng đỡ cực bấy nhiêu. Nhưng mà mình rất là buồn ở một chuyện, đó chính là mình nuôi Mochi và Matcha ấy, nhưng mà hai con nó không được thân thiện với nhau lắm. Bởi vì có lẽ là cách mình đón Matcha về chưa được đúng cho lắm. Bởi vì khi mà người ta nói là muốn đón một con chó mới về ấy, thì phải cho hai con nó chơi ở ngoài nhà để nó không có cái tâm lý là tranh giành lãnh thổ. Nên là khi mình đón Matcha về thì mình lại cho nó thẳng vào nhà luôn. Và đến bây giờ thì hai con nó khá là ghét nhau, kiểu như là không đội trời chung ấy. Và mình rất là buồn về chuyện đấy. Nhìn những con chó nhà khác ấy, như là Crumpet and Butter là hai chú chó của bạn mình. Hai chú này thì rất là thân nhau, suốt ngày ôm ấp rồi liếm láp nhau. Còn hai con nhà mình, mỗi con một phách, cứ dính với nhau ấy là sủa rồi cắn nhau. Mình rất là tiếc, đấy là cái điều mà mình tiếc nhất trong cả quá trình nuôi chó của mình. Giá như mà hai đứa nó yêu nhau ấy thì mình vui biết bao nhiêu nhờ. Hay là bọn con vẫn yêu nhau nhưng mà chỉ là cãi nhau như thế thôi, chỉ cắn nhau chỉ như thế thôi, chứ còn bên trong thì vẫn yêu nhau. Nói thật đi cho bố biết đi. Mochi nói thật xem, Mochi có ghét Matcha không? Hay là kệ cho con béo xấu tính ít tuổi, nó không thèm chấp nó? Có ghét nó? Chắc không đâu nhỉ. Mochi độ lượng ghét thì con béo đấy. Con béo đấy nó còn nhỏ, 1-2 tuổi nữa nó lớn, nó hiểu chuyện nhỉ. Kinh nghiệm của mình ấy là bao giờ cũng làm khô từ điểm cao nhất là từ đầu cho đến thân rồi đến chân. Các bạn biết vì sao không? Nếu mà các bạn làm khô chân trước ấy thì nước ở trên thân và trên đầu sẽ chảy xuống. Và chúng ta cứ làm như vậy và không biết bao giờ kết thúc. Nên tốt nhất là đi thuận theo chiều nước, làm khô từ điểm cao nhất xuống điểm thấp nhất. Nguyên tắc ấy, vật lý đó. Xong rồi. Đứng làm gì nữa? Đi lên nhà đi. Lên nhà đi tôi sấy cho nhá. Đi luôn rồi đấy. Và bây giờ thì mình sẽ dọn dẹp chỗ này qua và hẹn gặp lại các bạn ở trên nhà. Và mình sẽ sấy cho Mochi. Và hôm nay thì mình có một sự nâng cấp máy sấy cho Mochi. Nếu mà các bạn đã xem video trước ấy, thì các bạn biết là mình dùng một cái máy sấy Kodos cũ. Và lần này thì mình đã nâng cấp máy sấy Kodos lên máy sấy Kodos mới. Bởi vì sau khi dùng khoảng 4 năm ấy thì cái máy sấy Kodos kia, không phải 5 năm đấy các bạn ạ, thì máy sấy Kodos kia thì nó đã trở nên yếu và lão hóa rất là nhiều. Ống thì hỏng. Và các bạn nhớ cái ống hỏng lần trước của mình không? Lần này mình mua cái máy này và ống nó rất là mới và bền hơn. Và theo nhà bán thì cũng rất là xịn. Tuy nhiên là gần đây thì mình mới mua một cái máy sấy mới cho chính mình. Đây là máy sấy Dyson. Máy sấy này thì rất là xịn, máy sấy của người. Với giá của nó nghe các bạn giật mình luôn. Nó khoảng 10 triệu một cái máy sấy này. Thì khi mà mình sử dụng máy sấy này cho mình ấy, thì mình rất là hài lòng. Và mình không nghĩ rằng là cái máy sấy này có thể sấy cho chó. Nhưng mà một người bạn của mình là chủ của Crumpet and Butter thì đã sử dụng máy sấy này sấy cho chó. Và anh Ben bảo rằng là máy sấy này sấy cho chó cực kỳ nhanh. Và mình không tin. Và sau đó mình sử dụng 1-2 lần và mình công nhận là nó nhanh thật. Nó phải nhanh đến bằng 80% tốc độ của máy sấy này. Mặc dù máy sấy này công suất rất là lớn, rất là bự, các bạn nhìn này, hai kích thước khác hẳn nhau. Nhưng mà cái máy sấy này không hiểu sao êm hơn, đỡ ồn hơn mà lại sấy cực nhanh. Nên là hôm nay thì mình sẽ review cả hai máy sấy cho các bạn xem. Và máy sấy Dyson này thì mình sẽ nói sơ. Dĩ nhiên là mình sẽ làm một cái video review chi tiết toàn bộ Dyson sau. Thì nó có rất là nhiều đầu. Đầu của nó là 5 châm như này, hít vào. Đó, và các bạn xoay rất là tiện. Cái đầu sấy như này ấy, thì là cái đầu sấy tạo kiểu mình hay sử dụng để tạo kiểu tóc xoăn của mình. Và bây giờ tóc mình rất là xấu, dĩ nhiên là không có tóc xoăn rồi. Cái đầu thứ hai là sấy như này thì là sấy cơ bản dành cho bất kỳ loại tóc nào. Đó. Cái đầu sấy thứ ba thì nó gọi là cái diffuser, nghĩa là cách làm tản cái khí ra. Cái sấy này khi mà các bạn đã tạo kiểu rồi thì các bạn sẽ úp lên đầu và sấy thì nó sẽ không làm đổi kiểu tóc nữa. Cái này cũng rất là tiện cho bạn nào mà tóc xoăn, tóc tạo kiểu. Và cuối cùng đây là cái đầu sấy mình sấy cho Mochi. Cái đầu sấy này nó rất là dẹt. Và đầu sấy này ấy, đặc biệt hiệu quả dành cho bạn nào mà tóc suôn dài, mà tóc kiểu săn siêu ấy. Tóc nó uốn lượn, kiểu tóc ngang vai, tóc thề. Sấy cái này tóc cực kỳ thẳng và khỏe. Nhưng mà sấy với Mochi thì lại cực kỳ nhanh. Và bây giờ bắt đầu. Đầu tiên là mình sử dụng máy sấy Kodos nha các bạn. Mochi thì rất ghét máy sấy Kodos bởi vì nó ồn. Nó ồn thì cậu bị mất tập trung. Đấy, các bạn thấy không? Tiếng rất là ồn. Nhưng mà gió ra thì không nhiều. Cái máy sấy Kodos này thì mình mua ở Pet Center với giá khoảng 2,5 triệu thì phải. Mình nhớ không rõ lắm bởi vì mình mua cách đây cũng phải 6 tháng rồi. Các bạn thấy máy sấy rất là ồn và Mochi rất là sợ. Và đây, mình sấy mãi thì nó như này. Và khi mà các bạn sấy ra ấy, cái sợi lông nó không tơ ngay mà nó sẽ bị thẳng như này. Và nếu mà muốn lông tơi lên ấy thì mình lại phải dùng thêm một bước nữa là dùng chổi đánh tơi lông lên. Nhưng mà tuy nhiên bây giờ thì mình sẽ thử máy sấy Dyson cho các bạn xem.
chỉnh nhiệt độ cao luôn nhá. Đây là cường độ mạnh nhất của Dyson, rất là êm đúng không? Các bạn có thể nghe tiếng rất là êm. Nhưng mà khi mà sấy này, Muji rất là dễ chịu và sấy bằng cái đầu làm tóc mượt của các cô gái. Thì khi các bạn thấy sấy thế này không? Tóc nó tơi ra và mềm ngay lập tức. Rất là kỳ diệu. Mình không hiểu là công nghệ gì làm cho tóc nó có thể mềm ra được như vậy. Mà máy thì không ồn và cảm giác là cũng ít tốn điện hơn. Về nguyên lý cơ bản ấy là máy sấy Dyson sẽ hút không khí ở đuôi này, ép lên cái thân này, luồn qua những cái lỗ này này, ép qua vòng qua lỗ này và gió ấy thổi ra từ đây. Và nó sẽ tận dụng được một cái sức gió hút từ cái lỗ này ra nữa. Nhưng mà khi qua cái đầu này thì nó sẽ làm cho tóc rất là mượt, bởi vì là không khí đã xử lý ion hết nên là sẽ không bị tĩnh điện nữa. Theo mình được nghe quảng cáo là như vậy. Còn cụ thể thì như nào thì mình phải nghiên cứu thêm nữa. Nhưng các bạn thấy không, sấy lông rất là mềm, lông rất là mềm, không thể tin được so với cả một cái máy sấy khổng lồ này. Phần nào đấy lại hiệu quả hơn các bạn ạ. Và đặc biệt là Muji không hề sợ. Máy ồn là Muji rất ghét. Mình sấy thì mình cứ sấy đảo lên để cho cái tóc của Muji nó được dựng lên. Các bạn thấy không, tóc mình không cần phải dùng lược một tí nào, nó rất là bông. Vừa rồi từ nãy giờ mình sấy, mình ba hoa này chắc khoảng 30-45 giây gì đấy mà đã xong cái đầu rồi. Nên là bạn nào mà có tóc dày ấy, mình nghĩ rằng rất hiệu quả. Bởi vì nói thật với các bạn, mình biết là lần trước mình có làm pate cho Muji và mình có lỡ lời mình nói rằng là nếu các bạn ăn 2 bữa giống như chó. Nhưng mà bởi vì là mình sống rất là thân thiện với cả thú cưng nhà mình, nên thật sự với mình ấy thì phần nào đấy thì là không có cái sự phân biệt lắm. Nhưng mà nếu mà bạn nào mà cảm thấy cái đấy nó không thuận tai thì cho mình xin lỗi. Nhưng mà nói thật là đồ của người, dùng cho chó cũng được, không vấn đề gì cả. Dùng rất thích và rất nhanh, tiện cho cả người nữa, bởi vì mình cũng sẽ đỡ mất công phải sấy thêm và cũng đỡ mất công phải trải thêm. Nên là đối với mình nó không có vấn đề gì cả. Và cái máy này thì rất là bền nên là sấy thêm cũng không vấn đề gì với mình luôn. Nhớ là sấy sâu vào da bởi vì chó rất dễ bị nấm da, nên là lúc nào phải giữ cho da thật khô sau khi tắm. Ở Sài Gòn là còn đỡ nha. Ở Hà Nội ấy là các bạn sẽ phải rất là cẩn thận, bởi vì là Hà Nội không khí nó ẩm. Nếu mà các bạn để da chó quá ẩm thì nó sẽ bị nấm. Và nấm ấy thì rất là khó chữa. Nào phải ngâm vỏ cây bàng, lá bàng, hay là phải mua thuốc diệt nấm, rất là phức tạp luôn. Nên là các bạn cố gắng, tốt nhất là cố gắng để cho chó nó không bị nấm đã. Đấy, các bạn thấy tóc đẹp không? Giống hoàng tử không? Hôm nay thấm thật sạch sẽ để các cô chú tối nay đến dự sinh nhật còn được ôm ấp và sấy đến tai. Bình thường sấy tai này mà thấy con máy kia là cậu sợ cậu chạy luôn, bởi vì cậu rất sợ gió vào tai. Ở spa ấy, thì người ta sẽ có một cái bàn và người ta cố định cổ con chó. Nhưng ở nhà không có thì mình sẽ sử dụng đùi như vậy. Muji là rất nhạy cảm với cả tiếng ồn, để Muji tai rất là thính. Nên là khi mà sấy mình sẽ phải lấy cái ngón tay mình bịt lỗ tai lại, để do gió nó không vào tai nữa, không cậu sợ. Và sau khi mà các bạn sấy khô được khoảng 80% ấy thì mình có một cái đây là Seal Creator của spa của Muji. Bây giờ thì ngừng sản xuất rồi. Cái này thì có vitamin E, sẽ tốt cho lông hơn và lông sẽ rất là thơm và mềm. Thì mình sẽ xịt sơ sơ như này, sau đó mình sẽ xoa cho đều lên tóc một lượt, đều lên tóc một lượt. Sau đó lại lấy máy sấy khô lên. Lúc này tóc sẽ rất là mềm và óng. Thật sự là mình luôn luôn tin vào công nghệ. Những công nghệ như này này, từ những cái sản phẩm rất là quen thuộc của cuộc sống hàng ngày, chỉ cần một chút cải tiến về công nghệ, nó đã thay đổi cái trải nghiệm của chúng ta rất là nhiều. Thật sự luôn. Một cái máy sấy 3000W không bằng một cái máy sấy 1200W, bởi vì sử dụng gió tốt hơn, tiết kiệm điện hơn, hiệu quả cũng tốt hơn. Bây giờ mình sẽ sử dụng máy sấy Dyson để sấy những cái phần cần chi tiết đẹp như là đầu hay là tai. Còn mình sẽ có một trợ thủ đắc lực, đó chính là máy sấy Kodos, để sấy những cái phần như là thân, những phần mà không cần phải quá chi tiết, để giảm một nửa thời gian đi. Chứ không thì một mình sấy thì chắc là cả tiếng á. Và có một điểm rất là đặc biệt ấy, vì nó làm bằng nam châm ấy, nên mình có thể xoay được như này. Chứ mà máy sấy bình thường mà làm bằng khớp ấy, không xoay. Nhưng rất là tiện khi các bạn có những cái thế khó để sấy như này. Nếu mà bình thường ấy, nó bị cố định ấy, các bạn sẽ không vặn được để sấy. Tiện ghê á. Các bạn thấy không? Cái phần được sấy này bằng Dyson này. Đây, phần này. Các bạn nhìn này. Còn đây là những cái phần tương đối là khô nhưng mà sấy bằng máy sấy chó Kodos. Tất cả những cái sợi lông này nó vẫn còn xoăn lại với nhau, nó không tơi ra. Còn ở đây các bạn nhìn thấy lông nó đã tơi ra mà không cần dùng lược luôn. Quá kỳ diệu. Mình không thể hiểu được là cái gió này nó khác gì đến thế. Sấy bằng cái máy này lông tơi, rất tơi. Và đề phòng con chó nó bị nóng ấy, cái cách mà các bạn quan tâm nhất đó chính là các bạn vừa sấy vừa lấy tay này xoa vào.
Nếu mà tay mình nóng thì con chó nó cũng cảm thấy nóng. Nếu mà tay mình không cảm thấy nóng thì cũng không sao. Đây là gọi là cách chia sẻ một cái cảm giác. Vì vậy là các bạn sẽ yên tâm là con chó nó không bị nóng quá. Này Mochi, ngực rất là nở. Không hiểu có tập gym gì không mà ngực nở kinh khủng. Cái phần lông bụng rất là mềm, thấy rất là thích. Chỉ cần đảo vài ba lần là nó tơi lên như này. Và các bạn biết cái len cashmere không? Len cashmere là len bụng của con dê ấy. Nhưng mà với tất cả các động vật có lông, con nào cũng thế, phần bụng lông rất mềm. Và nhiều lần ấy, khi mà tắm xong em Mochi ấy, mình đang mệt, mình chỉ muốn bục mặt vào đây, gối như một cái gối thích cực, phần ngực này này. Cậu như một con cún teddy bear. Nuôi chó to sẽ có cái sự vất vả của nuôi chó to, nhưng mà cũng sẽ sự sung sướng. Khi nào mà các bạn rất là mệt mỏi ấy, về nhà này, tắm giặt sạch sẽ, chó sạch sẽ, bật điều hòa mát lạnh, có một cốc nước cam lạnh ở đầu giường, xong ôm con này trong lòng, xong đọc sách ấy. Trời ơi, mình thề các bạn, đấy là thiên đường. Mình không có cái cảm giác nào sướng hơn như thế. Những lúc đấy á, dù ra ngoài đường có bị ai bắt nạt, dù có bất mãn về bất kỳ chuyện gì ấy, cũng thấy mình yên tâm hơn rất là nhiều các bạn ạ. Các bạn biết không, mình nuôi Mochi như này là nuôi gia đình, chỉ giữ cho nó sạch sẽ và thơm tho nhất khả năng của mình thôi. Nhưng mà với những chú chó mà đi thi kiểu như thi giải ấy, giải hoa hậu, hoa khôi cho chó ấy, thì tất cả những con chó đấy còn khổ hơn rất là nhiều. Bởi vì lông nuôi ra không bao giờ được để thoải mái, lúc nào ép ở trong cái giấy bạc, xong rồi ép với cả rất là nhiều dưỡng lông rồi các thứ. Đến khi nào đi thi ấy, thì mới bông ra, trải cho nó xù để được giải. Như thế thật sự là quá vất vả luôn. Và mình thì mình chỉ thích Mochi thật thơm tho sạch sẽ, lên giường ngủ với mình, ngồi trên sofa với mình, xem tivi với mình là đủ rồi. Rồi, xong rồi cậu ơi. Quý khách ơi, quý khách xong rồi này. Xin quý khách 200.000 200.000 tiền công, quý khách giả đi này. Không giả là ở lại đây luôn nhá. Ở lại hả? Chấp nhận ở lại đúng không? Ok. Rồi, xong rồi. Lông rụng của Mochi khi bạn trải ra thì nó sẽ như vậy này. Nhưng mà được một cái là sẽ không bay trong nhà. Bởi vì là cái lông của nó như lông cừu ấy. Khi các bạn trải ra thì nó sẽ bám lại thành một tấm thảm. Và nhiều khi mà các bạn thu thập đủ ấy, các bạn có thể làm một cái áo len xinh phết này, ấm. Và bện thành sợi thì nó sẽ đẹp hơn. Đó, lông rụng của Mochi như này. Nên là nuôi poodle rất là sạch nhà. Bởi vì lông rụng thường nó sẽ bện vào nhau. Chứ còn như matcha, lông rời hết nhau ra, kinh khủng lắm. Và dĩ nhiên là sấy thì tóc có tơi thì các bạn cũng nên dùng một cái lược. Lược này thì mình mua nó có đầu bịt bằng nhựa này, thì nó sẽ không bị xước da ở con chó. Thì các bạn đánh lông lên. Đó. Thì lông sẽ rất là tơi. Đánh lên một tí là thành hoàng tử ngay. Nhẹ nhàng nhá, không cậu bất ngờ. Lông thì có thể đánh cho nó hết những cái xoắn ốc này. Và đợt này ấy, Mochi bị cắt lông ở spa, mình dặn không kỹ này, cắt nhìn như là kiểu lực sĩ. Ở đây không phải là thịt nó đâu nhá, đây là cái lông, chứ thịt nó sát vào đến đây này. Nhưng không hiểu sao mà anh cắt tóc lần này, anh cắt cho nhìn như lực sĩ. Này các bạn nhìn phần lông ở trên này, sấy bằng Dyson khác hẳn. Phần lông ở dưới, sấy bằng máy sấy bình thường, nó sẽ bị bện vào nhau như vậy. Và phải mất công đánh hơn. Và mình sẽ hoàn thành nốt việc này. Và chiều nay thì mình sẽ làm bánh sinh nhật cho Mochi. Và chuẩn bị chiều nay Mochi sẽ tiếp bạn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Mình sẽ đánh xong và mình sẽ đi tắm và sẽ nghỉ trưa. Hẹn gặp lại các bạn sau nhé. Chào buổi chiều các bạn. Và mình vừa ngủ một giấc dậy sau khi hồi phục sức tắm cho Mochi xong. Và bây giờ thì mình đã sẵn sàng làm bánh sinh nhật cho Mochi. Như năm ngoái thì các bạn đã thấy là mình làm bánh thịt cho Mochi. Nhưng mà năm nay thì mình làm một cái bánh gọi là spoiled cake. Có nghĩa là không phải là bánh thịt mà là cái bánh mà chúng nó sẽ rất thích. Đây là bánh ngọt. Nói là ngọt nhưng mà sẽ không ngọt như bánh của người đâu. Nhưng mà với nguyên liệu toàn bộ là những nguyên liệu thân thiện với chó. Nhưng mà cũng có bột nữa nhưng sẽ ngọt nữa. Thật là tuyệt vời đúng không? Và nguyên liệu của món bánh này về cơ bản nhá, mình sẽ giới thiệu là sẽ có 2 quả trứng, có táo nghiền. Thì mình lấy táo cũ của mình. Đây, táo ở trong tủ lạnh mình quên không ăn, nó hơi cũ tí. Thì là mình sẽ lấy táo nghiền ở đây. Tiếp theo đó chính là bí đỏ nghiền. Tiếp theo đó chính là bơ lạc. Bơ lạc là bơ đậu phộng, là peanut butter. Thì cái này thì rất là hợp với chó và chó thì rất là mê. Và đây là cái nguồn đạm cũng như là nguồn ngọt mà các bạn có thể sử dụng cho chó, an toàn cho chó. Và đây là cái treat mình rất hay sử dụng cho chó nhà mình. Tiếp theo là dầu ăn. Và cuối cùng là bột. Bây giờ định lượng nha. Bột tính 2 cup. Cup ở đây thì các bạn sẽ thấy hơi lạ bởi vì mình lấy công thức của một bạn người Mỹ. Nên là ở đấy thì người ta rất hay làm những cái này. Nên là công thức của người Mỹ thì rất là nhiều. Cup ấy thì các bạn nên mua một cái cốc đong. Cup này người ta gọi là US cup, có nghĩa là cái cốc đo của người Mỹ. Một cốc ấy thì nó đến đây này. Đấy,
nửa cốc đây, 3/4 đây. Có nghĩa là một cái bình này của mình nó tương đương khoảng 500ml. Một cup thì nó rơi vào khoảng 250ml, chính xác ra là lẻ đấy. Các bạn có thể Google để biết thêm, nhưng mà các bạn có thể dùng là 250ml là một cup là được. Ở đây mình sử dụng 2 cup bột, có nghĩa là các bạn để theo thể tích ấy, thì nó khoảng là 500ml tương đương. Tiếp đến bí đỏ nghiền thì sẽ là khoảng 1 cup. Một cup này thì là sau khi bí đỏ nghiền ra thì nó sẽ tương đương với cả 250ml bí đỏ nghiền. Một nửa cup peanut butter có nghĩa là 175ml peanut butter. Dầu là 1/4 cup, chia nhỏ tiếp ra sẽ là 175 chia đôi, tính là 180 đi, là khoảng 90ml dầu. Và khoảng 1 cup táo nghiền nữa. Ok, bây giờ mình sẽ làm những cái phần khó trước. Đầu tiên là mình sẽ phải nghiền bí đỏ ra. Các bạn sẽ cho bí đỏ vào đây. Mình thì mình chưa biết là nó thành chất lỏng ấy thì nó sẽ mất khoảng bao nhiêu, nên là mình cứ lấy khoảng một nửa quả bí đỏ lớn, mình sẽ cho vào đây để hầm cho nó nát ra. Tiếp đến thì mình sẽ cho vào đây khoảng một nhúm muối nha các bạn. Chó ăn rất ít muối, thì cho một nhúm như này thôi cho nó đậm, và đậy nắp lại. Và chúng ta sẽ chờ trong vòng khoảng 15-20 phút cho bí đỏ nó mềm. Thế thì mình sẽ lấy táo cũ của mình. Ở đây thì khoảng 1 cup thì mình sẽ lấy 2 quả táo. Các bạn bỏ lõi đi nhé. Vì mình làm táo nghiền ấy nên mình cũng không cần phải quá là kỹ. Ngày xưa hồi bé mình rất hay uống nước táo mà mẹ mình nấu cho. Đây cũng là một trong những loại dinh dưỡng bổ sung cho trẻ con rất là tuyệt. Mẹ mình hay luộc táo lên này, sau đó là ép và lọc lấy nước. Cái đấy là một trong những cái món khoái khẩu của mình. Mẹ mình hay có một cái truyền thuyết là hồi bé ấy, hồi mà dưới 5 tuổi ấy, thì mình rất là háu ăn. Sau đó thì không. Thì hồi dưới 5 tuổi suốt ngày cầm một cái bình nước táo như cái bình tuti của trẻ con ấy, đỡ cả hai tay hai chân lên cắp lấy cái bình và uống xong phát là đi ngủ, là ném cái bình xuống đất. Hồi 2-3 tuổi gì đấy. Nghe thì rất là kinh dị, nhưng mà mình không hiểu tại sao sau 5 tuổi phát là mình hết tất cả những cái háu ăn rồi phàm ăn như thế và trở thành một cậu bé gầy gò, ốm yếu, suy dinh dưỡng, còi xương, kỳ cục. Đâu, ok, mình sẽ cho 2 quả táo vào đây. Đây là Thermomix của mình. Mình nghĩ rằng 2 quả táo hơi ít thì phải. Thôi, cho thêm một quả nữa. Quả này mình để trong tủ lạnh hơi bị lâu, nó bị nẫu một phần này. Thì mình sẽ bỏ cái phần nẫu đi. Ồ, cái phần nẫu này có vẻ hơi sâu. 3 quả táo không, 2 quả rưỡi thôi. Đấy, có một phần bị nẫu. Sau đó mình sẽ cho vào đây một chút nước. Với táo ấy thì mình sẽ cho vào máy xay lên. Đấy, như vậy là táo đã rất là mềm rồi. Tiếp đến mình hạ cho quay chậm lại và tăng nhiệt độ luộc táo lên khoảng 90 độ. Thì mình sẽ đun cái này trong vòng khoảng 10 phút là xong. Và chúng ta sẽ trở lại đây sau 10 phút nữa. Voila, bí đỏ đã mềm rồi các bạn ơi. Mình đun cho đến khi nó còn rất ít nước này. Các bạn lấy cái thìa chọc nhẹ vào. Như vậy là được này. Đó. Và bí đỏ mềm thì mình sẽ trộn luôn vào với táo cho tiện. Táo thì các bạn thấy không, sau đủ thời gian thì nó sẽ trở nên trong suốt như này. Vậy là cũng được rồi. Và thông thường ấy thì người nước ngoài ấy, người ta sẽ mua sẵn táo và cũng sẽ mua sẵn cả bí đỏ nghiền luôn. Nhưng mà mình thì nguyên liệu đầy đủ, mình không cần việc gì mình phải mua đồ sẵn hết, mình tự làm. Và với một nửa quả bí đỏ lớn này và hơn 2 quả táo thì tỷ lệ nó tương đương 1:1 đó. Thì mình sẽ cho toàn bộ vào máy xay nhuyễn. Mình sẽ xay nhuyễn toàn bộ cái này cho lẫn vào với nhau. Và bây giờ thì mình chỉ cần bật chế độ xay nhanh. Đây, các bạn thấy không? Bí đỏ xay với táo nó sẽ ra như vậy này. Và như vừa nãy thì mình đã nói với các bạn là 1 cup táo và 1 cup bí đỏ. Thì bây giờ thì tổng hai cái sẽ là 2 cup. Thì các bạn đong đến đây này, có nghĩa là khoảng 500ml đấy. Hơi dư một tí. Thì mình sẽ để cái này để cho Mochi ăn sau. Còn bánh ấy, thì mình muốn làm cho nó thật là đẹp. Và cái này còn rất là nóng nên mình sẽ cho vào đây. Cho vào cái thố trộn của mình. Và để một lúc cho nó nguội đi thì mình mới bắt đầu có thể trộn bánh được. Đây, spatula tiện không các bạn? Quét rất là sạch. Những cái nguyên liệu mà không sợ nóng thì các bạn có thể cho vào cùng luôn như là dầu ăn. Và peanut butter như mình đã nói với các bạn, định lượng từ đầu rồi đúng không? Đấy, cái này mỗi lần làm ấy nó dính kinh khủng như này. Và mình rất ghét làm những cái gì mà nó dính vào xong rồi kiểu cảm giác bị lãng phí nguyên liệu ấy, vét không sạch. Đó, mình sẽ trộn tất cả chỗ này với nhau. Và lúc này thì bí đỏ và táo còn khá là nóng. Mà chúng ta để cho về nhiệt độ phòng thì chúng ta sẽ trộn bột nha các bạn.
Đây là hỗn hợp ướt của cái phần bánh. Còn hỗn hợp khô thì chúng ta sẽ có baking soda, ở đây là 1 thìa cà phê, và bột mì tí nữa mình trộn sau. Phải đợi thằng này nguội đã. Mình sẽ mang ra quạt cho nó mau nguội. Và đã nguội rồi các bạn. Sau khi nguội ấy, thì mình sẽ bắt đầu cho 2 quả trứng. 2 quả trứng gà vào đây. Bánh thì sẽ có vị ngọt nhưng mà ít thôi, chỉ chủ yếu từ bơ lạc và không có thêm gì hết. Trứng các bạn đánh tan ra là được. Sau khi cho trứng vào các bạn sẽ thấy cái hỗn hợp này nó lỏng hơn và mướt hơn nhờ lòng đỏ và lòng trắng của trứng. Và đến đoạn này thì có nghĩa là chúng ta đã sẵn sàng để rây bột vào rồi. Trước khi rây bột ấy thì mình sẽ cho 1 thìa baking soda, 1 thìa cà phê baking soda vào đây. Baking soda là bột nở ấy, mình trộn sơ sơ lại, không cần phải trộn quá kỹ. Sau đó thì mình sẽ rây bột vào trong cái phần ướt này. Các bạn rây bột ấy thì bánh nó sẽ xốp hơn. Tuy nhiên là không biết mochi matcha thì có thưởng thức được là bánh xốp hơn sẽ ngon hơn hay không. Nhưng mà hôm nay sinh nhật mà, làm kỹ đi. Các bạn rây càng kỹ thì bánh sẽ càng mịn. Còn nếu không ấy, nó sẽ rất dễ bị vón lại. Trộn cho đến khi bột tan hết thì chúng ta sẽ cứ làm thế từng thìa một nhé. Màu đẹp quá. Năm ngoái làm bánh thịt, các cậu chó đều rất thích. Nhưng mà năm nay đổi sang bánh ngọt, không biết các cậu có thích không? Hồi hộp quá. Đến tối nay thì các bạn sẽ biết rằng các cậu có hưởng ứng bánh ngọt không? Đến đoạn làm ẩu này. Đây, ẩu. Mình sẽ đổ nốt chỗ bột còn lại vào. Nếu mà đến đoạn này mà các bạn thấy bị khô quá ấy, thì các bạn có thể để một chút cái puree vừa nãy xay cho thêm vào. Nhưng mà mình thấy chắc là vẫn ổn đấy, chưa đến nỗi bị khô quá đâu. Và bây giờ mình thấy trộn khá đều rồi đấy. Chuẩn bị đổ khuôn thôi bà con ơi. Đấy, các bạn thấy cái chất bột nó tựa vậy là được này. Bây giờ mình sẽ đổ vào khuôn. Hôm nay thì mình định làm bánh 2 tầng. Mình thì mình sẽ đổ khoảng 1/2 khuôn thôi, để cho bánh nó còn nở xíu nữa. Xong, và mình sẽ đổ thêm một khuôn nhỏ nữa. Rõ ràng trong công thức là ghi là đổ khuôn 20 là khuôn 8 inch. Nên mình đổ ra khuôn này khuôn có 18. Mình còn gấp đôi nguyên liệu lên nữa. Mà nhìn đã ít này rồi. Làm một khuôn thôi, cho bánh nó đầy đặn. Tí nữa mình hy vọng là nó sẽ nổi lên vừa vừa, không bị nổi lên nhiều quá. Tầm này là vừa. Đó. Cảm quan đến lúc này thì mình thấy màu bánh khá là ổn. Không thua gì bánh làm cho người các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ bỏ lò nhé. Và trước khi bỏ lò thì chúng ta hãy nhớ thông số lò. Đó chính là 25 phút và nhiệt độ là 175 độ. Và các bạn nên làm nóng lò từ 5 đến 10 phút trước khi nướng, tùy theo lò nhà các bạn. Và mình sẽ để bánh ở giữa lò đóng lại. Và dưới đáy lò thì mình sẽ đổ. Đây. Và dưới đáy lò ấy, thì mình sẽ đổ vào đây một chút nước cho bánh nó ẩm và không bị khô nhanh quá. Và hẹn gặp lại sau 25 phút. 27 phút rồi các bạn ạ. Đầy hơi nước luôn. Ôi, bánh hơi bị lõm ở giữa một chút, nhưng mà về cơ bản là bánh khô rồi đấy các bạn. Này. Check là chấm tăm ấy, nó không bị ướt nữa là được. Rồi, và bây giờ mình sẽ lấy bánh ra. Đó, bánh có rất là nhiều táo với cả bí đỏ, nên là cái kết cấu nó sẽ không giống như cái bánh mình hay ăn lắm. Bạn nào mà hỏi là chị Mai dạo này ở đâu ấy? Chị Mai vẫn đến mà. Các bạn không ở nhà mình sao các bạn biết được. Và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu tách bánh ra. Mình sẽ khéo léo tách cái này ra. Thực ra ấy, bởi vì là bánh làm cho mochi mình cũng hơi ẩu tí. Đáng ra là nên phết một lớp bơ. Nhưng mà vấn đề là hôm nay nguyên liệu đã không sử dụng bơ rồi. Đáng ra thì là nên dùng dầu ăn để chống dính luôn một thể. Ui, cắt lẹm vào bánh thôi. Thì mình sẽ mở khuôn. Đó. Về cơ bản là ổn các bạn ạ. Đây các bạn nhìn này, khá là chắc. Úp ngược bánh lên đây. Ta-da! Bánh cơ bản là như vậy rồi. Còn cái phần lớp kem bên ngoài ấy, thì mình sẽ làm từ, thứ nhất là sữa chua Hy Lạp trộn với cả bơ lạc. Nhưng mà bánh thì phải nguội đã thì mới làm cái lớp frosting ở bên ngoài được. Còn bây giờ thì mình sẽ để bánh như thế này và chờ nó nguội thôi. Hẹn gặp lại các bạn sau một lúc nữa. Và mình đã trở về và bánh đã nguội. Và bây giờ thì mình sẽ làm nốt cái bánh này. Đầu tiên là mình sẽ cho một nửa cup peanut butter.
Và hôm nay mình dùng peanut butter này là của Việt Nam các bạn ạ. Mình sẽ cho vào đây 1/2 cup là 250ml. Chắc là mình khỏi cần dùng cốc đong đâu, mình ước lượng được các bạn ạ. Ôi, sao nó đặc thế này. 250ml theo thể tích. Còn sữa chua thì mình sử dụng sữa chua Hy Lạp của Đà Lạt Milk. Giá rất hợp lý mà lại còn ngon nữa. Cái này thì mình lấy khoảng 1 cup là khoảng 500ml, thì ở đây là 500g là nguyên hộp này luôn. Và vì là sữa chua Hy Lạp của Đà Lạt Milk ấy, nó hơi lỏng một tí, nên là nó sẽ không đứng được như là sữa chua Hy Lạp mà các bạn mua hãng xịn. Tuy nhiên là mình cũng rất là tiết kiệm, bởi vì dùng làm một cái bánh như này mà mua sữa chua Hy Lạp của Greek Yogurt ấy thì nó phải giá nó phải tăng lên gấp 3 gấp 4 lần. Nên là thôi tạm thời thế này. Chúng nó cũng rất là thích Đà Lạt Milk. Mình sẽ đổ toàn bộ phần sữa chua này lên trên chiếc bánh. Đó. Sữa chua cộng với cả bơ lạc. Và để nó chảy một cách tự nhiên các bạn ạ, mình sẽ xoay này để cho sữa chua bắt đầu chảy ra. Và cơ bản là đây là chiếc bánh sinh nhật của Mochi. Bây giờ mình sẽ chờ Mochi tí nữa sẽ cắt bánh cho nó và hát chúc mừng sinh nhật. Và mình đã hoàn thành chiếc bánh rồi, sẽ nhìn cho mọi người và sẽ cho mọi người nhìn bánh từ góc khác nhé. Đây, bánh nó sẽ như vậy. Nếu mà khéo tay hơn ấy thì bánh sẽ phủ đều frosting hơn thì sẽ đẹp hơn. Nhưng mà mình thấy như vậy là mình ưng rồi đó. Các bạn ơi, các bạn thấy bánh của mình chưa? Sau khi để tủ lạnh một lúc ấy thì là cái này nó sẽ đông lại như này này, bởi vì là cái bơ lạc cũng như là sữa chua thì nó sẽ bắt đầu đông lại và nó sẽ rất là đẹp. Và đây mình có quà của Hoàng này. Còn đây là quà của Crumpet. Và dành cho bạn nào chưa biết Crumpet là ai. Crumpet ơi, đây là Crumpet. Các bạn hãy xem Instagram của Crumpet and Butter. Mình sẽ để Instagram ở đây này. Các bạn thấy không? Đây là một chú corgi cực kỳ nổi tiếng và có học. Và đây là con nhà mình, ít học, không biết ngồi, không biết bắt tay. Crumpet. Crumpet đây, Crumpet. Đây, các bạn nhìn này, matcha thì chỉ biết ăn thôi. Cái Crumpet này nhìn này, ngồi đây. Đấy, bắt tay kìa. Xinh không? Đấy. Con nhà có giáo dục nó khác các bạn này. Xinh lắm. Đấy, mập vào chưa? Kìa bắn kìa. Dễ thương quá. Và hôm nay matcha có bạn. Và tất cả các bạn hôm nay là đến để sinh nhật Mochi. Mochi, kìa birthday boy kìa. Đang chờ để được ăn các bạn ạ. Và bây giờ thôi, trang trí nốt bánh rồi hát mừng sinh nhật Mochi nha. Và đây là anh Ben, bố của Crumpet and Butter. Và bây giờ anh Ben sẽ giúp mình trang trí chiếc bánh sinh nhật mà mình đã làm cả một buổi chiều ngày hôm nay. Và đây là mấy đứa đang chờ được ăn này. Đấy, matcha này, Crumpet này, Mochi này. Còn người lớn thì đang dốc tâm để trang trí chiếc bánh này. Đây là những người lớn đến ăn sinh nhật. Thôi đang mệt lắm. Và sau một hồi cố gắng thì những người lớn cũng đã làm ra chiếc bánh sinh nhật. Các bạn nhìn thì có vẻ là giống chữ W, nhưng mà thực ra nhìn từ hướng này các bạn ạ. Đây là chữ M là của Mochi, đây chữ M này. Còn vòng tròn ở ngoài là chữ O, thiếu chữ CHI, nhưng mà thôi không sao. Bây giờ thì mình sẽ phải ok, để sắp xếp cho các cậu ngồi. Mochi ơi, hôm nay sinh nhật con đó, 6 tuổi rồi đấy. Matcha, ngồi cạnh anh kìa. Không cắn nhau nữa, ngồi cạnh anh đi. Rồi, đấy matcha nó dỗi, không phải sinh nhật nó. Thôi có Crumpet ở đây. Bây giờ sẽ hát mừng sinh nhật Mochi nha. Mochi, happy birthday. Giọng em rất kinh, mọi người hát cùng đi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mochi. Đây, Mochi ơi, các bạn này tổ chức sinh nhật cho chó không dễ như các bạn nghĩ đâu. To you. Chúc mừng sinh nhật Mochi. Và bây giờ thì sẽ đến màn cắt bánh. Mình nghĩ rằng là phải như vậy các bạn ạ. Không có thổi nến gì hết. Mỗi con một hướng và đang thèm lắm rồi. Mochi lớn nhất đúng không? Sẽ được 1/4. Cái topping để khó cắt quá. Và cả bơ lạc nữa. Nên là chắc chắn là cái phần này cậu sẽ thích rồi. Mochi ơi! Mochi ơi! Mochi đây, của con này. Đấy, đây. Đấy, Mochi ăn đi. Ngon không Mochi?
Có vẻ như Mochi rất thích lớp frosting. Wow, sữa chua ngon nhờ. Crumpet, con thích không? Ồ, con nào cũng thích sữa chua Hy Lạp hết. Ngon nhờ Crumpet nhờ. Mochi ngon không? Ôi dồi, mũi đầy kem kìa. Happy birthday Mochi. Chúc mừng sinh nhật Mochi. Vậy là Mochi đã ăn xong bánh sinh nhật ngày hôm nay. Bình thường thì Mochi sẽ không được ăn đồ ngọt như thế đâu, nhưng mà hôm nay thì đã được ăn đồ ngọt. Và cu cậu đang liếm mép liếm môi. Và hôm nay rất là vui, kỷ niệm 6 tuổi Mochi. Và gần 6 năm chúng ta ở với nhau rồi Mochi. Chúc mừng sinh nhật Mochi và sống thêm với bố thật lâu nữa nhá. Mochi muốn nói gì không? Các bạn hãy subscribe kênh cho Dino và Mochi nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Tạm biệt mọi người, bye bye. PS, đây là 2 phần bánh mình chuẩn bị cho Hoàng và Butter và sẽ gói lại để bố mẹ chúng nó mang về. Coi như là cũng được ăn sinh nhật Mochi rồi.